Theo thống kê của Tổ chức Ung thư Quốc tế tại Việt Nam Globocan, vào năm 2020, ung thư dạ dày có hơn 17.900 ca mắc ở nước ta và hơn 14.600 ca tử vong. Ung thư dạ dày là căn bệnh ung thư thường gặp nhất, nó đứng thứ 3 sau ung thư gan và ung thư phổi. Mặc dù căn bệnh ung thư dạ dày là một bệnh ác tính rất là thường gặp, gây ra tử vong rất nhiều người, rất là nguy hiểm, thế nhưng nó lại không hề có một cái triệu chứng nào điển hình hay đặc hiệu cho bệnh cả, đặc biệt là trong giai đoạn sớm. Chính vì vậy, việc phát hiện ra bệnh để chẩn đoán bệnh là điều vô cùng khó khăn. Làm thế nào để chúng ta phát hiện được sớm ra căn bệnh này? Hôm nay bọn mình sẽ trao đổi với các bạn về chủ đề này. Xin mời các bạn. Hầu hết mọi người có suy nghĩ rằng công việc khám chữa bệnh, điều trị bệnh là của các bác sĩ, của nhân viên y tế và của hệ thống y tế. Chính vì vậy mà cái tâm lý trăm sự ngàn sự nhờ vào các bác sĩ, cũng như là các bệnh viện mà càng lớn, càng hiện đại, càng có nhiều bác sĩ giỏi thì khả năng phát hiện, chẩn đoán sớm các bệnh càng tốt. Không phải như vậy. Với cá nhân mình thì bọn mình nghĩ rằng chính các bạn mới là những người quan trọng nhất để phát hiện sớm ra các bệnh tật nói chung và với cái bệnh ung thư dạ dày nói riêng. Chỉ các bạn mới có thể phát hiện ra những cái dấu hiệu bất thường trong cơ thể của mình, và khi đó các bạn đến thăm khám sớm thì các bác sĩ mới tìm ra bệnh được. Mình biết có những trường hợp các bạn phát hiện ra những cái dấu hiệu bất thường trong cơ thể của mình, thế nhưng các bạn nghĩ rằng nó không nguy hiểm và các bạn chủ quan, các bạn không đi khám, và để đến khi bệnh nó là giai đoạn muộn, các bạn không thể chịu được, các bạn đôi khi mới tới viện. Nếu thế thì bệnh viện dù có trang bị hiện đại đến đâu, nhân viên y tế có giỏi đến đâu chăng nữa, chúng ta cũng không thể nào tìm ra bệnh ở giai đoạn sớm được. Và mình rất mong muốn rằng cái cách nghĩ về bệnh tật sẽ thay đổi. Chính các bạn mới là những người đóng vai trò quan trọng nhất trong cái công tác chẩn đoán, phát hiện ra bệnh. Mình muốn nhấn mạnh với các bạn rằng cơ thể là của các bạn. Chỉ các bạn mới có thể phát hiện được những thay đổi dù là nhỏ nhất, sớm nhất. Và nếu các bạn đi thăm khám ngay từ những giai đoạn sớm này, chúng ta mới có cơ hội phát hiện ra bệnh. Và các bạn là người đóng vai trò cực kỳ quan trọng trong quá trình kiểm soát bệnh tật của chính mình. Trước hết, phải khẳng định với các bạn rằng không hề có một triệu chứng nào điển hình hay đặc hiệu cho ung thư dạ dày, đặc biệt là giai đoạn sớm. Các triệu chứng của nó thường trùng lặp và giống như các triệu chứng của các bệnh lý lành tính khác, như là trào ngược dạ dày thực quản, như là viêm loét dạ dày, loét hành đại tràng. Trước đây thì bọn mình cũng đã làm một cái clip nói về các triệu chứng sớm của ung thư dạ dày. Các bạn có thể xem tham khảo lại tại đây. Khi mà các tế bào ung thư nó bắt đầu hình thành ở dạ dày thì hệ thống miễn dịch của chúng ta luôn luôn đáp ứng lại để tiêu diệt cái tế bào ung thư. Mặc dù hệ miễn dịch của chúng ta không đủ mạnh để loại bỏ hoàn toàn các tế bào ung thư, nhưng nó sẽ làm chậm phát triển lại khối u. Và các cái hóa chất trung gian của quá trình đáp ứng miễn dịch, cũng như là các cái yếu tố hoại tử u hay là những cái chất trung gian của các tế bào u giải phóng ra, nó sẽ làm cho cơ thể của chúng ta mệt mỏi và chán ăn. Đây là những dấu hiệu thường xuyên gặp. Ngoài ra thì các triệu chứng khác như đau bụng thường xuyên có. Ở giai đoạn đầu thì đau bụng nó thường âm ỉ, nó thường mơ hồ và chúng ta rất khó nhận biết vị trí. Tuy nhiên về sau này thì nó sẽ khu trú hơn ở vùng trên rốn, ở vùng thượng vị. Và đặc điểm đau của nó thì thường là nó sẽ dịu đi một chút sau khi ăn hoặc là dùng các thuốc giảm tiết axit. Tuy nhiên nó không hết hẳn và nó sẽ đau lại ngay lập tức. Ở giai đoạn tiến triển hơn nữa thì chúng ta có thể gặp các triệu chứng khác của đường tiêu hóa, như là đầy bụng, khó tiêu, như là ợ hơi, ợ chua, hay là gầy sút cân và nôn ra máu, đi ngoài phân đen. Đây là những dấu hiệu mà nếu các bạn có thì các bạn cực kỳ cảnh giác. Nếu các triệu chứng này nó kéo dài, chúng ta đã thăm khám, đã điều trị mà nó hoàn toàn không cải thiện thì chúng ta phải để ý tới những cái nguyên nhân ác tính. Và một trong những nguyên nhân hay gặp đó chính là ung thư dạ dày. Trên thực tế, có rất nhiều trường hợp mà đi nội soi định kỳ phát hiện ra ung thư dạ dày. Vấn đề đặt ra là làm thế nào để chúng ta phát hiện được ra bệnh này ở những người mà không hề có triệu chứng trên lâm sàng, hoặc là các triệu chứng nó rất nghèo nàn. Với những đối tượng như vậy thì chúng ta phải có một cái chương trình sàng lọc, chúng ta phải tầm soát ung thư trong những người có nguy cơ cao.
Đây là lý do mà bọn mình rất muốn giới thiệu với các bạn về các yếu tố nguy cơ của ung thư dạ dày. Các yếu tố nguy cơ mà chúng ta không thể thay đổi được đó là yếu tố di truyền. Nếu chúng ta có những người thân trong gia đình như là bố mẹ, anh chị em ruột thì bị ung thư dạ dày thì nguy cơ của chúng ta bị ung thư dạ dày sẽ cao hơn hẳn. Đó là cái độ tuổi càng cao thì cái nguy cơ mắc ung thư dạ dày càng cao. Chính vì vậy mà hầu hết các cái tổ chức tiêu hóa trên thế giới người ta khuyến cáo mốc tuổi 50 là cái mốc tuổi chúng ta nên đi tầm soát ung thư dạ dày. Thứ ba là giới tính. Ung thư dạ dày nó gặp ở nam giới nhiều hơn gấp 2 lần so với nữ giới. Hay là cái yếu tố bản thân của chúng ta đã từng bị những cái khối u tuân sinh như là những cái polyp tuyến, những cái trường hợp cắt hớt niêm mạc do khối u thì cái nguy cơ bị ung thư sẽ cao hơn những cái đối tượng khác. Các cái nhóm yếu tố nguy cơ mà nó có thể thay đổi được thì đứng hàng đầu đó là tình trạng nhiễm khuẩn HP. Sau đó là các cái tình trạng tổn thương tiền ung thư như là loạn sản ruột, dị sản ruột, viêm teo niêm mạc dạ dày hay viêm mãn tính niêm mạc dạ dày. Ngoài ra các cái thói quen không tốt như là nghiện thuốc lá, nghiện rượu, bia hay là thừa cân béo phì nó cũng làm tăng nguy cơ của ung thư dạ dày. Các cái thói quen không tốt như là ăn mặn, những các đồ như là dưa muối hay là những cái loại thịt hun khói nó chứa nitrosamin nó cũng làm tăng cái nguy cơ bị ung thư dạ dày. Chính vì vậy khi mà các bạn biết được các yếu tố nguy cơ về ung thư dạ dày và nếu mà các bạn lại có những cái triệu chứng nghi ngờ định hướng thì việc chúng ta phải loại trừ được ung thư dạ dày là cái việc rất là quan trọng. Mình lấy ví dụ như một bệnh nhân nam giới mà đã cao tuổi, trên 60 tuổi, có tiền sử bố mẹ bị ung thư dạ dày và lại có những cái triệu chứng như là gầy sút cân thì rõ ràng là trong đầu của người bác sĩ chúng ta sẽ phải định hướng ngay đến một cái căn bệnh đó là ung thư dạ dày. Hãy lắng nghe cơ thể của bạn. Nghe thì sẽ thấy vô lý, nhưng thực ra nếu chúng ta lắng nghe cơ thể của mình, chúng ta sẽ phát hiện được những thay đổi dù là nhỏ nhất từ giai đoạn rất là sớm. Và khi mà các cái thay đổi, những cái bất thường trong cơ thể của chúng ta nó kéo dài và chúng ta lại là những người có yếu tố nguy cơ cao thì chúng ta rất cần phải được khám tầm soát những bệnh lý nguy hiểm, trong đó có ung thư dạ dày. Không một bác sĩ nào, không một nhân viên y tế nào có thể phát hiện sớm hơn được chính bạn. Chỉ khi bạn lắng nghe cơ thể của mình, bạn mới phát hiện được những thay đổi. Mình biết có nhiều người phát hiện ra những cái bất thường trong cơ thể, nhưng do những cái công việc, do những cái lo toan trong cuộc sống quá nhiều mà người ta chủ quan nghĩ rằng những thay đổi đó là bình thường hay là những cái bệnh lành tính. Chính vì vậy khi ở những cái giai đoạn bệnh nó đã toàn phát thì cơ thể không thể chống chịu nổi thì lúc đó mọi việc nó đã muộn. Chính vì vậy mà cá nhân mình nghĩ rằng mỗi một người trong chúng ta, mỗi một ngày chúng ta dành được khoảng 30 phút để chúng ta ngồi tĩnh lặng, chúng ta lắng nghe cơ thể của mình. Đây sẽ đem lại rất nhiều cái lợi ích, rất nhiều cái nhiệm màu. Ngoài chuyện chúng ta phát hiện ra những cái thay đổi trong cơ thể của chúng ta, mà chính chúng ta sẽ tự có thể chữa lành được cơ thể của chính mình. Nội soi dạ dày là một phương pháp dùng ống soi mềm đầu có gắn camera đi từ miệng qua họng vào thực quản xuống dạ dày và vào hành thái tràng. Đây là một phương pháp tối ưu để giúp chúng ta phát hiện và chẩn đoán các bệnh lý về thực quản, dạ dày và hành thái tràng. Đây cũng là phương pháp tối ưu để giúp cho chúng ta tầm soát phát hiện ung thư dạ dày. Đặc biệt giai đoạn sớm khi các tế bào ung thư mới chỉ khu trú ở lớp niêm mạc của dạ dày thì không một phương pháp nào khác ngoài nội soi dạ dày có thể phát hiện ra được. Không những phát hiện ra được ung thư dạ dày mà nội soi dạ dày có thể can thiệp khi những khối u này nó mới chỉ khu trú ở lớp niêm mạc. Chúng ta có thể cắt hớt niêm mạc, chúng ta cắt tách niêm mạc điều trị ung thư ngay từ giai đoạn sớm. Người bệnh hoàn toàn không hề đau đớn và sau phẫu thuật có thể quay trở lại cuộc sống ngay mà không có phải kiêng khem hay bất kỳ một cái chế độ đặc biệt nào. Có nhiều phương pháp để sàng lọc phát hiện sớm ung thư dạ dày như là xét nghiệm máu ẩn trong phân, xét nghiệm pepsinogen trong máu, xét nghiệm các nguy cơ ung thư ở dạ dày trong máu như là CA724, CEA, CA199. Các cái xét nghiệm chẩn đoán hình ảnh như là chụp X-quang Comparet, chụp MSCT hay là PET-CT có dựng hình dạ dày,
hay còn gọi là nội soi dạ dày ảo, hay cuối cùng là nội soi dạ dày. Các cái phương pháp chẩn đoán ung thư dạ dày này bọn mình đã làm một clip trước đây, các bạn có thể xem lại tại đây. Bọn mình muốn nhấn mạnh với các bạn rằng trong các phương pháp trên thì nội soi dạ dày nó là một phương pháp ưu việt nhất, là một cái phương pháp cuối cùng để giúp chúng ta chẩn đoán ung thư dạ dày, đặc biệt là ung thư dạ dày ở giai đoạn sớm. Các bạn xét nghiệm máu, các bạn xét nghiệm tìm máu ẩn trong phân, hay các bạn chụp PET-CT hay là MSCT, các bạn nghi ngờ có ung thư dạ dày thì vẫn phải chuyển qua nội soi dạ dày. Đây là cái khâu cuối cùng để giúp chúng ta khẳng định và loại trừ chẩn đoán ung thư dạ dày. Qua nội soi chúng ta có thể sinh thiết cái khối u này, chúng ta làm giải phẫu bệnh để cung cấp bằng chứng về mô bệnh học, và nó chính là tiêu chuẩn vàng giúp chúng ta chẩn đoán các bệnh lý về ung thư. Ngày nay có rất nhiều kỹ thuật hiện đại được áp dụng vào lĩnh vực nội soi, như là nội soi nhuộm màu ảo, hay còn gọi là nội soi dạ tần hẹp MBI, hay nội soi phóng đại, giúp cho chúng ta có khả năng phát hiện tốt hơn và sớm hơn nữa các cái tổn thương ác tính ở dạ dày. Không những thế, những cái tiếp cận mới với xu hướng là giảm thiểu cái khó chịu cho người bệnh, giảm tối thiểu cái cảm giác buồn nôn, như là nội soi dạ dày qua mũi, nội soi gây mê, sẽ giúp cho chúng ta có những phương pháp tối ưu để sàng lọc chẩn đoán sớm ung thư dạ dày. Cá nhân mình luôn mong muốn các bạn ghi nhớ trong đầu rằng để chẩn đoán các bệnh lý dạ dày nói chung và phát hiện sớm ung thư dạ dày nói riêng thì nội soi dạ dày nó là phương pháp duy nhất, là phương pháp tối ưu để chúng ta không phải mất thời gian đắn đo, không phải mất công suy nghĩ, lựa chọn. Vâng, chắc các bạn cũng đã tìm ra được đáp án làm thế nào để chúng ta phát hiện được sớm ung thư dạ dày. Chính các bạn là những người quan trọng nhất. Hãy luôn lắng nghe cơ thể của mình, bất cứ một cái thay đổi nào dù nhỏ nhất. Và nếu chúng ta thấy có những cái triệu chứng nghi ngờ, đặc biệt là khi chúng ta có những yếu tố nguy cơ, thì hãy nội soi dạ dày. Đây là cái cách tốt nhất để giúp chúng ta phát hiện được sớm ung thư dạ dày.